Xin kính chào quý vị và các bạn. Hiện bây giờ tôi đang có mặt ở nhà thờ giáo xứ Ứng Luật. Nhà thờ giáo xứ Ứng Luật ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, thuộc giáo hạt Tôn Đạo, giáo phận Phát Diệm. Chúng ta cùng chiêm ngắm vẻ đẹp của ngôi thánh đường cũng như vùng đất ở đây nhé.